Julie Trần xin được trở lại với chương trình kiến thức y khoa gia đình và xã hội cũng được sự bảo trợ của First Financial Security. Quý vị có nhu cầu để có một chương trình bảo hiểm nhân thọ với chương mục tiết kiệm và sẽ trở thành lương hưu trí trọn đời sau này, xin liên lạc với chúng tôi là Julie Trần và Tuấn Hoàng, là đại diện của First Financial Security, qua số điện thoại là 714 331 4982 714 331 4982 để được tham khảo. Julie xin được trở lại với phần trình bày của bác sĩ Dan Hartley, là Medical Director của West Coast Wellness and Preventive Care. I hope I put it. I have the name correctly. When we talked about the DNA testing that you're going to have it done through West Coast Wellness, is that the annually done, or is that one time done, or how often does that need to be done? Yeah, this testing is done once, and when we do it, it's part of the patient's medical chart forever because it's their DNA, and that doesn't change over the lifetime. So that record will go into the data, national data. Well, record or how that the goes? thinking now is that this will be what we call the standard of care, and we think that within 5 to 7 or 8 years that everyone will have this in their medical record, and it will just be. So basically, after the test being done through West Coast, the record or the result will be sent to their PCPs. Yes. In other words, to the doctor that ordered the test. Right, yes. right. Okay. Yes. Okay. The doctor who ordered the test, that could be their PCP, or that could be the doctor from your office. It could be both, either. Okay. It needs to be a medical doctor, licensed medical doctor, and here in California, it needs to be licensed by the state. But yeah, the results are sent back to the doctor that ordered the test. Okay. Vâng, thưa quý vị, Julie có đặt câu hỏi bác sĩ Hartley là cái thử nghiệm này sẽ được thực hiện như thế nào, một năm một lần hay là chỉ một lần trong cuộc đời của họ mà thôi. Thì bác sĩ có trả lời là cái test này chỉ cần làm một lần trong cuộc đời của họ mà thôi, và cái kết quả sẽ được gửi đi trong cái hồ sơ bệnh lý của bệnh nhân, sẽ gửi về cho văn phòng bác sĩ gia đình của bệnh nhân hoặc là bác sĩ mà đã thử nghiệm cho quý vị. Và vì thế cái thử nghiệm này chỉ cần một lần trong cuộc đời của quý vị mà thôi, và sẽ giữ trong cái hồ sơ bệnh lý của quý vị tại văn phòng của bác sĩ gia đình của quý vị. You said earlier, you mentioned earlier, that will be done as a swab, so there is no pain, no gain, or and no blood work involved. No blood work, no needles, just a cotton swab on the inside of the cheek. Is that accurate though? I mean, just a swab, because some tests that cannot be detected. I mean, some certain things that cannot be detected or can only be detected by blood work. Well, we by taking the swabs and doing them properly, we do each side of the cheek, and we do them for about 45 seconds each. It's a little can be a little irritating, but there's no blood that's drawn. But from that, we're able to get the full genome DNA testing for that patient. Yeah. Okay. Yeah. Vâng, thưa quý vị, cũng có hỏi rằng thì là cái test này không có phải lấy máu hoặc là không bị đau, thì bác sĩ có chứng nhận là không có bị đau, chỉ có cần lấy cái bông gòn để mà quẹt hai bên má vào khoảng chừng 45 giây mà thôi. Cũng hơi khó chịu. Tuy nhiên những cái thử nghiệm này sẽ phải do các bác sĩ có bằng hành nghề bác sĩ tại quận Cam thì mới được thực hiện cái test này mà thôi. Cho nên đây là một cách thử nghiệm mà không phải đau đớn, cũng như sẽ không có phải bị kim chích để lấy máu. Và vì thế cho nên những quý vị nào đang theo dõi chương trình kiến thức y khoa gia đình và xã hội, và chủ nhật tuần này xin mời quý vị đến tham dự một buổi hội thảo được tổ chức tại phòng hội trường Nhật báo người Việt, và một lát nữa những người đại diện của West Coast sẽ nói thêm về những cái chi tiết của cái buổi hội thảo này. I have one more thing that I need to translate. Và đồng thời Julie cũng có hỏi là nếu mà thử nghiệm chỉ bằng cái bông gòn như vậy thôi đó có chính xác hay không, thì bác sĩ nói là nếu mà chúng ta nếu họ làm theo đúng cái tiêu chuẩn thì sẽ lấy được đủ những cái gene vào trong cái cơ thể của quý vị. The DNA testing that you will be provided at West Coast, besides the genes that you try to get for the finding, to define the correct medication, to define the correct doses. What else would that be? Diagnosis would be like diagnose anything else, or?
No, it doesn't. It doesn't diagnose diseases, if that's what you mean. But it does tell us exactly whether the patient will metabolize certain drugs in a certain manner, like we talked about earlier, quickly, slowly, or intermediately. And what's really interesting, Julie, is that over time, there are drugs that are going through clinical trials now that are not even approved yet by the FDA. Right. But those drugs, from the report that we get from the lab, those new drugs that will be approved 5 years from now, that report will tell the doctor whether or not that drug would work for that patient. Versus to right now, within 48 hours, you get the result from this test, right? Dạ vâng, thưa quý vị, bác sĩ cũng có nói thêm rằng thì là cũng có những cái hãng thuốc hiện đang có những cái loại thuốc mà để mà nó gọi là trial, tức là mình đang thử nghiệm. Và mặc dù là chưa được FDA họ chứng nhận, tuy nhiên những loại thuốc đó hiện thời đang được thử nghiệm và có thể là 5 cho đến 10 năm sau thì mới được FDA chứng nhận. Và những cái loại thuốc đó hiện tại có thể, how long does it take? I'm sorry, how long does it take for those medications to take in the medication, that trial medications that you were mentioning? Clinical trials? The clinical trials? Well, there's constant clinical trials going on now. 5 years? The average is 5 to 7 years for approval. Yeah. Okay, but the result is within 48 hours too, or is the result immediate results, or how that? Well, what I was referring to was in the future, let's say 10 years from now, there'll be all kinds of new drugs that we don't even know about now. Oh, I see. Okay. But this test will help the doctors give those new drugs correctly, the proper dosing, the proper drug. Yeah. Gotcha. Vâng, thưa quý vị, Julie xin được nhắc lại là có nghĩa là với cái kinh nghiệm của bác sĩ thì hiện tại bây giờ cũng có rất là nhiều những cái hãng thuốc hiện đang có những cái loại thuốc mà họ đang thử, và mặc dù là hiện tại bây giờ chưa được FDA chứng nhận, và những cái loại thuốc này có thể từ 5 đến 10 năm sau sẽ được sự chứng nhận của FDA, và từ cái thử nghiệm này thì sẽ cho các bác sĩ gia đình biết rõ ràng hơn là những cái loại những cái loại thuốc, những cái dose của người bệnh nhân được chính xác hơn. Và đồng thời cái loại test này sẽ không có thử nghiệm để mà chẩn bệnh, cho nên chỉ có chẩn đoán, chỉ có nhận định là cái gene của quý vị để mà biết chính xác cái loại thuốc hoặc là những cái dose thuốc để quý vị uống mà thôi. I also believe that with the swab, you heard about bone marrow transplant and how we test for the matching bone marrow through the swab, because I've been volunteer for bone marrow transplant for quite a long time. Now, would that helps if people who have, would that help if people who come in to have the swab test, swab screening, that might be help with the bone marrow transplant institutions to see if they match? No. With the patient? No. What this testing does is it evaluates the genes that work in the liver to metabolize the drugs. Oh, okay. So two different things. I see. Và thưa quý vị, Julie có hỏi là với cái thử nghiệm qua cái bông gòn này có giúp cho những người bệnh nhân để mà match được với những người bệnh nhân bị ung thư máu hay không, thì bác sĩ có nhận định là cái loại thuốc này chỉ để kiểm chứng những cái metabolism là những cái chất năng lượng của cái lá gan của quý vị mà thôi, và cái lá gan của quý vị đã đón nhận cái thuốc như thế nào mà thôi, cho nên không có phải là một cái thử nghiệm để mà chẩn đoán bệnh hoặc là một cái test nào ngoài cái để mà check cái gene của quý vị. Thank you so much and good luck for this Sunday. And I will talk with your staff later on, and good luck. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi sẽ trở lại sau phần quảng cáo ngắn của các cơ sở đã bảo trợ cho nước Sài Gòn TV cùng với sự góp mặt của các đại diện của văn phòng West Coast Preventive Care.